xe để đi làm để chị bị sửa nó lên rồi đấy, nhưng mà không biết sao giờ không lên. Chị cũng đặt đồ để sửa, thôi sửa thôi, không có sức để mà đặng lấy đồ thôi. Sửa sai tháo là giặt tháo. Ấn mạnh xuống đây, kéo đây. Tám cái đây. Cái này như kiểu muống ấy chứ. Cái này là làm chạy. Tháo được cái này cúc to cái ôm mái đó. Dưới 2 cái nữa. Đây, tháo xong chưa? To lên xoay lấy ra vào. Cái này phần đi nữa, 2 đây, 4 đây, một cái này trên. Không hết rồi, không nhiều ra rồi. Cái này. Chưa? Để ra bán nốt cái này.
bán hết tí sau mình mới mở. Đấy, dần dần nó quen. Vắt nó lên. Cái đấy thì phải để tháo mấy cái này hết ra. Sao để cẩn thận nhé. Mà xưa. Xong cái này là tí này. Cải dùng lịch. Để sang kia để xuống này. Để đến mãi chứ. Để lên trên. Em lại kéo cắt được cái này rồi. Tháo tiếp. Đây, còn cái này. Cắt dây chít trước. Tháo cái này. Ô em ơi, từ rút nha, để chị cắm cái này. Em rút cái nào? Em rút ra, em cắm vào cho chị đấy. Này em rút cái nào rồi? Em rút hai bao. Chị cắm cái này từ xem cái này đứt rồi, để chị nổi sang đây. Ô sao cái này trái rồi? Em cắt ra hai bên rồi đi, cắt ra xong mình nối lại. Nó trái rồi. Cắt này. Ừ. Lấy dây này.
Rồi, lấy bật lửa về. Em nối hơi rơi là cho chị xem để chị thử đạm lên xem lên. Cài phải để cho nó dài dài ra để nó to ấy. Không chắc. Không được. Ta một chân lên cái hơn. Sau lại bao dính cuộn lại. Hóa ra là do nó đứt cái này, cái dây này là nó không lên nữa. Đây lấy cái bình chị. Đây cái bên này là cái hộp xay xay bên này. Đấy. Này mình để lên luôn. Vẫn thực tế cái nhuộm các cái này. Chắc không cần bóc này. Để nó luôn luôn mới ấy. Cái này là con ngắn. Rồi, con bún này. À, có. Rồi. Sao nó về không lên nhỉ? Giờ có cái tháo của bề ra kiểm tra lại cho cái bề của nó ở trong nhé. Em tháo cái lò gió này ra chị đấy. Đây, vặn cái này ra. Đây, vặn đây. Đây. Nó hẳn một cục cái này. Đây là lò gió. Lấy máy bán. Chủ đề nó khởi động xe đây. Đây em vặn đây. Xong. Gió lên. Trước khi em lấy ra để kiểm tra cái bánh răng của nó, sợ nó bị đấy. Xong đi đó. Cái này nó không ấy. Nếu mà nó xước ở giấy ở đây.
mình sẽ cái bánh răng còn mình tháo cái này ra hai cái tháo xem nó có bị hết chật than hay sao tháo ở trong xem nó có hỏng chật để không có tháo đến đây là hai cái trợ thân nó chưa hết đâu đây đó, nó chưa hết đâu xem cái này thì vẫn dùng được cái này chưa cần phải thay còn có 500 là có 500 cái gì đấy được rồi xỉu quá xỉu tác lại cái làm sao nữa để ra rồi cái này là trên hoa rồi
Vậy cái này hỏng cái gì? Cái này á? Cái này kiểu nó lâu nó hỏng mất rồi em ạ. Đấy, nó hỏng đấy, nó không còn nữa. Thấy không? Nhìn đấy. Em móc cái này. Cái này. Ô. Chưa vào đây đâu. Đây là khó đấy. Cái này lắc cho cái này vào hẳn trong nữa. Tôi cho nó vào hẳn bên trong. Cái này bật kéo mạnh vào mới vào được. Không vào được à? Chắc chắn rồi. Đây đây, cái này. Sửa mình lắp kia sao? Nhưng mà nó mặc kệ, đi lên. Bật dẹp luôn.
จีมาจีแล้วcái dây vàng cái lại này sama oh kenapa teh vì đằng sau nó hết trơn rồi mà nó ôm cái to cho nó chín là nó đấy cái kia nó thử mà bỏ sao nào xe mới ấy à bây giờ là không cần phải đạm nữa đâu đi không đi thở lên xe đèo
thử cho biết